Biển khổ của chúng ta chân thật lắm. Con hãy vui vì điều đó đi Ti Ti. Đây là biển khổ chân thật, không trừu tượng. Biển khổ này được tạo ra bởi rác thải nhựa và những tội ác. Hãy cảm ơn trời đã cho con làm con rái cá nha Ti Ti. Như vậy con mới có thể phụ Ti Un trong thiên nhiên được. Chứ con mang thân người chưa chắc con làm được. Con phải khổ luyện để tiến hóa nội tạng như Ti Un thì mất thời gian rất là nhiều. Bây giờ đã có thể vô được rừng nước Bích Xuân rồi. Nước cạn thì không thể nào vô nổi cái khu rừng này. Dừa quá. Lát thôi vô đây mắc kẹt. Bao nhiêu công trình hốt sạch cứt thì lại có thêm cứt dính vào rác thải nhựa. Những cây đước thật là đáng thương. Tất cả đều đáng thương. Sự từ bi của quý vị là đáng thương. Cảm rồi đó. Vậy thôi, ở bên trên bờ đi con, đi theo chi ngâm nước sáng giờ. Sao chịu khó vậy? Kiếp sau con không muốn làm chó nữa đúng không? Giảng sanh đúng không? Okay. Đây là lớp cây đước mới sẽ thay thế cho những cây đước già cỗi và đang bị muốn chết do ô nhiễm. Rồi đây là bãi đất mà mình sẽ trồng. Đây.
Thank you. Okay, thank you. Okay, okay. Okay, okay. Thank you.